Xong rồi mình đi cà phê, xong rồi bé kia hỏi là chị ơi, bây giờ không có tin được KOL review, cũng không tin bác sĩ tra liệu được, trên bao bì em cũng không có kiểm tra được, thì làm sao đây, em hỏi AI được không? Nên là nay mình có video này, vài câu hỏi mà mình thấy mọi người hay hỏi AI cho nhanh ha, những kiểu trend này có tốt không, 5 kem chống nắng tốt nhất cho da dầu. AI cho ra những cái thông tin chắc nịch, nghe rất là khoa học, nghe rất chắc chắn, bạn tin xong rồi bạn mua luôn. Thường thì AI mắc lỗi về skincare nhiều hơn mọi người nghĩ rất là nhiều, tại vì những cái mà nó sai á, thường là những cái mà người ở bên ngoài ngành không có biết được, ví dụ như cái dữ liệu kỹ thuật phía sau của cái nguyên liệu đó. Do đó mọi người cũng không thể nào mà cãi nó được. Hôm nay trong video này mình sẽ cùng mọi người tìm hiểu 5 lỗi AI thường gặp trong skincare nha. Với mỗi lỗi mình sẽ có cách 10 giây để bạn tự kiểm tra, sau đó bạn sẽ vừa tận dụng được cái sự nhanh chóng của AI mà không có mất tiền bằng cái làn da với lại ví tiền của mình nữa. AI lặp lại cái lỗi mà ai cũng nói, tức là thiên kiến đám đông, như thế đó là sự thật. Cái này giống như là hôm bữa cái video thứ hai mình nói, nhưng mà tại sao AI sai? Vì AI lấy cái data, lấy cái dữ liệu từ nhiều người nói nhất, tức là những cái mà được marketing nhiều nhất, những cái thông tin viral được nhai đi nhai lại trên mạng, trong khi thông tin đó là sai. Tài liệu kỹ thuật của nhà cung cấp thường là những cái data bảo mật và không có share ra như vậy. Do đó AI nghe nhiều thông tin, nhiễu rất là nhiều từ nhiều cái thông tin, lặp đi lặp lại, nó cứ coi đó như là sự thật, nhưng mà thông tin nhiều chưa chắc đã là sự thật. Thứ nhất, AI biến một câu được nói phổ biến thành một cái dữ liệu, một cái sự thật. Càng nhiều dữ liệu, lối này nó càng khó hết hơn, tại vì nó đồng nghĩa với thêm tiếng ồn marketing. Mà cái mắc cười nhất đó là thường những cái sai, những cái được viral nhiều nhất là những cái mà marketing muốn bạn biết nhiều nhất. 10 giây phản biện cho con AI đưa thông tin cho bạn là bây giờ mày đưa ra thông tin đó là đúng, là dữ liệu, là sự thật, hay là nó chỉ đúng tại vì nhiều người nói như vậy. Đưa cho tao cái dữ liệu mà phản biện lại mạnh nhất cho cái câu trả lời kia. Nếu mà một thông tin chính xác, đúng sự thật sẽ đứng vững, còn một cái chỉ là marketing, chỉ là tiếng ồn của đám đông, nó sẽ lung lay ngay lập tức. Lỗi thứ hai, lỗi này khá là nguy hiểm, đó là AI từ bìa nguồn nghiên cứu. Nói nguy hiểm tại vì cái mô hình ngôn ngữ thông minh nó hay ở chỗ là dự đoán từ một cái nguồn đã có, nó dự đoán ra một cái bài báo, một cái tên tác giả, một cái khoa học gì đó mới mà đôi khi nó còn không có tồn tại, hoặc nó bịa ra những cái dữ liệu mà trong cái bài báo đó mặc dù có tồn tại nhưng mà lại không có nhắc tới. Thì 10 giây kiểm tiếp đó là đưa cho mình link bài báo để mình tự kiểm. Thường thì ứng dụng trong skincare hàng ngày mọi người xài thì nó cũng không có quá nhiều lắm, nhưng mình cũng muốn nhắc ở đây để mọi người cẩn trọng hơn một xíu. Lỗi thứ ba đó là AI đưa một cái nồng độ khuyến nghị như một luật cứng, như một cái con số mà chắc nịch, đinh đóng cột, không gì thay đổi. Vì sao sai? Và đây là cái chỗ mà chỉ người trong ngành mới biết được, đó là thường thì hiệu quả của một hoạt chất không bao giờ là một con số cố định, nó phụ thuộc vào rất nhiều điều kiện. Giả sử như hàm lượng bôi ra sao, nồng độ như nào, độ thấm của hoạt chất đó ra sao, sử dụng trong cái nền công thức như thế nào. Và những thông tin này là những thông tin bảo mật mà thường không một nhà cung cấp nào họ public lên trên mạng xã hội hay là đưa cho một cái con AI nào để huấn luyện hết. Thứ hai là cái brand marketing cũng không bao giờ đưa những cái tài liệu data kỹ thuật này đưa ra cho mọi người biết. AI làm phẳng cái đó như một con số cố định, tại vì con số cố định gọn ghẽ thì nghe nó thật hơn đúng không, nghe nó dễ tin đúng không. Nhưng mà như mình nói, những cái dữ liệu data của nhà cung cấp thường không bao giờ được share ra, không bao giờ được công khai, cũng không nằm trong một mô hình huấn luyện AI nào hết. Mà brand họ cũng không bao giờ quảng cáo là họ xài bao nhiêu %, ở điều kiện như nào, đã test ra sao hết. AI lấy thông tin từ đâu? Từ những bài báo trên mạng, từ những thông tin mà marketing muốn bạn biết, từ những cái mà người dùng review, KOL truyền tai lẫn nhau, những cái bài viral mà được copy lẫn nhau, giống như mình nói của cái sai lầm số 1. Vậy cách kiểm ở đây là khi AI đưa ra một con số, bạn hỏi cái này ở trong điều kiện gì, nó là một con số chính xác cứng ngắc luôn, hay là một khoảng, cho tao biết cái khoảng.
Lỗi thứ tư đó là AI nhằm nghiên cứu về hoạt chất đó thành sản phẩm bạn đang cầm trên tay bôi trên da bạn có hiệu quả. Vì sao sai? Một kết quả trong ống nghiệm, một kết quả trong điều kiện tiêu chuẩn, giống như mình hay nói là ở trong điều kiện chân không á, thì cái gì nó cũng perfect, cái gì nó cũng hoàn hảo hết. Nhưng mà nó có thực sự là cái đó đã test ở nồng độ bao nhiêu trên da người thật chưa, trong điều kiện như nào? Một nghiên cứu trong ống nghiệm nói chung không có đại diện cho cái sản phẩm có cái hoạt chất đó là hoạt động trên da bạn, mà nó nằm ở hoạt chất đó được sử dụng ở nồng độ bao nhiêu phần trăm, trong cái hệ nền như nào, test trên da gì, bao nhiêu ngày, bao nhiêu tháng, bao nhiêu năm, kết quả ra sao. Đây là AI nhầm giữa việc nghiên cứu hoạt chất ít có hiệu quả sang sản phẩm có ít thì hiệu quả. Nó bỏ qua toàn bộ cái khoảng cách giữa nghiên cứu ở trên giấy và cái sự thật trong thực tế. Vậy câu hỏi để hỏi lại AI ở đây là gì? Đó là cái này là hoạt chất ít được nghiên cứu hay là hoạt chất ít ở cái sản phẩm đó có hiệu quả? Lỗi 5 là lỗi mà không phải một mình AI mắc phải mà hầu như cả Internet đều rầm rộ cái thông tin này. Đó là chúng mình cào bằng cái chỉ số SPF. AI hay nói SPF trên 50 chỉ là một con số marketing. Tại vì SPF 50 thì chặn được tia UV khoảng 98%, SPF 100 thì chặn được khoảng 99%, 1% thì có là gì đâu, đúng không? Toàn bộ Internet đều nói như vậy, toàn bộ thông tin marketing đều nói như vậy, nên là hầu như ai cũng coi đó là chân lý. Và sự thật là nó không phải như thế. Tại sao mình nói nó sai? Nghe kỹ nha. Quay lại đúng cái định nghĩa của chỉ số SPF. Chỉ số SPF không được định nghĩa bằng hàm lượng tia UV mà nó chặn được, mà là nồng độ tia UV làm da đỏ của da được bôi kem chống nắng so với da trần, thì SPF 50 tương đương với việc cần 50 lần cái liều lượng đó thì da mới đỏ. SPF 100 tương đương với 100 lần cái liều lượng UV đó thì da mới đỏ. Đặt cạnh nhau để so sánh đi. Dưới SPF 50, da bạn bắt đầu đỏ khi mới nhận được một nửa cái lượng năng lượng UV từ ánh sáng mặt trời so với SPF 100. Nó không phải là hơn 1% tia UV hấp thu qua, mà là gấp đôi cái ngưỡng chịu đựng của da mình dưới ánh nắng. Cái việc đặt con số 98% SPF 50, 99% SPF 100 nằm cạnh nhau làm cho mình bị hiểu nhầm là 1% đó không đáng gì cả, nhưng thực ra là gấp đôi ngưỡng chịu đựng của da mình. Đặc biệt mình nói điều này tại vì mùa hè ở Việt Nam nó quá là nóng. Nếu mà ai đó chạy băng băng ngoài nắng giữa trưa 12 giờ, 1 giờ trưa, bôi SPF 50, da vẫn thấy đỏ, vẫn thấy rát, là mọi người sẽ thấy vì sao. Một điều mình muốn nhắc lại ở đây đó là trong điều kiện thực tế, thường mình không có bôi đủ hàm lượng 2mg trên cm vuông, mình chỉ bôi được 0,5 đến 1mg trên cm vuông da thôi. Ngoài ra, mọi người có nhớ mình có nhắc là cái sai số khi tính toán cái chỉ số SPF và PA đôi khi lên đến 63-64%. Do đó đừng coi cái con số SPF 100 hay là SPF 50 trên bao bì là một cái gọi là lời hứa cho cái khả năng chống nắng. Thông điệp của mình ở đây là không phải cứ mua SPF 100 hay là SPF 70 rồi bôi một lớp mỏng là yên tâm rồi, mà là đừng để bị AI hay là marketing hay một con số nào đó đánh lừa. Hãy là người tiêu dùng thông minh. Tới chỗ này mình không có câu gì để phản biện lại AI hết, tại vì nó sai quá rồi. Với lại thông tin mình cũng đưa đầy đủ cho mọi người rồi ha. Video hôm nay tới đây thôi. Mình thì vẫn dùng AI để nó tóm tắt thông tin lại, và nó có thể trích xuất cho mình được khối lượng thông tin khổng lồ mà một mình không thể kiếm được hết. Nhưng mà mình vẫn là người phán xét cuối cùng. Cái gì được bôi trên da mình, cái gì là đúng, cái gì là sai đối với bản thân mình. Mình có để link tải miễn phí đọc ingredient như một chuyên gia, mọi người nhớ tải nha. Click ở phần caption hoặc là trong cái phần mô tả kênh của mình có. Đợi mình trong video tiếp nhé.